Sở hữu vẻ ngoài trong sáng, ngây thơ nhưng bên trong lại là một tiểu ma nữ vô cùng mưu mẹo. Ban đầu Hạ quyết tâm lật đổ Tần Mục để đoạt ngôi vị giáo chủ, thế nhưng cuối cùng nàng lại trở thành bà trùm tài chính gánh vác tới nửa nền kinh tế của Duyên Khang Quốc. Đó chính là Tư Vân Hương, thành nữ sở hữu tư duy kinh doanh đỉnh cao và bản lĩnh đặc biệt bậc nhất trong Mục Thần Ký. Làm thế nào mà một cô gái từng tìm mọi cách hạ gục Tần giáo chủ lại biến thành hậu thuẫn kinh tế vững chắc nhất cho hắn? Bằng cách nào nàng có thể dùng những thương vụ đỉnh cao để nắm trọn nguồn sống kinh tế của các thế giới khác mà không tốn lấy một hòn tên mũi đạn? Trong video hôm nay, hãy cùng kênh YouTube Review 5 Phút Pro khám phá hành trình lột xác đầy thú vị và cuốn hút của Tư Vân Hương các bạn nhé. Tư Vân Hương xuất thân từ Tư gia, một gia tộc danh giá lâu đời ở Duyên Khang Quốc. Nàng là cháu gái ruột của Tư bà, đồng thời cũng là thánh nữ thế hệ này của Thiên Thánh giáo. Ngay từ nhỏ, nàng đã được đào tạo nghiêm ngặt theo tiêu chuẩn của một giáo chủ tương lai. Thậm chí, thiếu niên tổ sư còn tự tay dạy dỗ nàng suốt nhiều năm, truyền lại cho nàng 7 chương tạo hóa cùng vô số trải nghiệm đúc kết sâu sắc. Thế nhưng, tạo hóa lại trêu ngươi, tổ sư cuối cùng lại chọn Tần Mục làm thiếu giáo chủ, khiến cơ hội chạm tay vào chiếc ghế quyền lực của nàng hoàn toàn tan biến. Trong lòng không phục, Tư Vân Hương thầm hạ quyết tâm nhất định phải đánh bại Tần Mục để giành lại những gì thuộc về mình. Tuy nhiên, hướng đi của cuộc đời nàng lại âm thầm thay đổi sau những lần va chạm thực tế với Tần Mục. Lần đầu hai người gặp nhau là tại kỳ thi lớn của Thái học viện. Nàng giả vờ ngoan hiền, dịu dàng để giấu nghề, nào ngờ lại bị hắn nghi ngờ là do Tư bà cải trang. Rất may về sau, hiểu nhầm này đã được tháo gỡ, nàng cùng hắn trở thành học viên của Thái học viện và nhận Bá Xương Tế Tử làm thầy. Nhờ không bị loại hương mê gục, lại lén lút đánh bại Phật tử đến thách đấu, nàng đã thành công gây ấn tượng mạnh với Tần Mục. Sau đó, Tần Mục xưng hùng xưng bá ở Thái học viện khi tự xưng vô địch ngũ diệu cảnh, rồi trở thành vị tiến sĩ trẻ tuổi nhất tại đây. Chính vì vậy, Tư Vân Hương càng nuôi quyết tâm phải vượt qua sức mạnh của hắn. Nàng lao vào học tập miệt mài, thường xuyên mượn thẻ thư viện của Tần Mục để vào Thiên Lục lâu tìm tài liệu. Nàng hy vọng một ngày nào đó sẽ khiến thiếu niên tổ sư phải nhìn mình bằng con mắt khác, thừa nhận rằng chọn nàng làm giáo chủ mới là quyết định đúng đắn. Thế rồi, cuộc cải cách của quốc sư làm kinh động đến quyền lợi cốt lõi của các phe phái, khiến nhiều nơi nổi dậy chống đối. Theo chân Tần giáo chủ ra tuyến đầu dẹp loạn, càng tiếp xúc nhiều, nàng mới nhận ra hắn không chỉ văn võ song toàn mà còn mưu trí vượt trội, khác xa với những gì nàng từng tưởng tượng. Đến khi Tần Mục chính thức tổ chức lễ nhậm chức giáo chủ Thiên Thánh giáo, nàng xuất hiện với vai trò thánh nữ. Lúc này, dù trong lòng vẫn chưa hoàn toàn tâm phục, nhưng nàng nhớ lại thông lệ lâu đời của giáo phái, thánh nữ lật đổ giáo chủ là chuyện bình thường. Các đời thánh nữ trước đều làm như vậy, thế nên ai thắng đến phút cuối vẫn còn chưa biết chừng. Không lâu sau, trong một lần cùng Tần giáo chủ và Linh Dục Tú đi chơi chợ, nàng bị Long Kiều Nam bắt giữ. Những ngày sát cánh chiến đấu cùng Tần Mục, nàng ngày càng thấy rõ bản lĩnh và sự khôn khéo của hắn khi luôn xông phong đi đầu để che chở cho mọi người. Dù chưa chịu nhận thua, vì cho rằng mình cũng làm được như vậy, nàng vẫn phải công nhận Tần Mục tuyệt đối không phải kẻ vô lại hay ăn chơi trác táng như mình từng nghĩ. Về sau, khi tai họa ập xuống Duyên Khang Quốc, Mù Gia Gia vì lo Tần Mục gặp nguy hiểm nên đã vội vã bắt cả nhóm về tổ chức đám cưới. Đầu tiên là Linh Dục Tú và ngay sau đó tới lượt Tư Vân Hương. Tại Mật Thủy Quan, đông đảo binh tướng kéo đến chúc mừng, nàng trang điểm lộng lẫy trong bộ đồ tân nương, thầm tính toán rằng đêm tân hôn, ngay khi Tần Mục mở khăn trùm đầu, nàng sẽ lập tức ra tay khống chế hắn. Thế nhưng, đời không như là mơ, đêm đó Tần Mục lại chẳng buồn giở khăn che mặt, đến khi nàng tự gỡ ra thì thấy hắn đang chăm chú ngồi đọc sách. Giây phút ấy, nàng cảm thấy vô cùng hụt hẫng và chua chát, hóa ra bản thân nàng còn chẳng thu hút bằng mấy trang sách cũ kỹ. Lúc ấy, Tần Mục mới chân thành xin lỗi, giải thích rằng mọi chuyện là do Mù Gia Gia làm quá lên, vô tình làm ảnh hưởng đến danh dự của nàng. Lời nói chân thành khiến nàng mùi lòng và bắt đầu có thiện cảm sâu sắc hơn với hắn. Dù giữa hai người chưa từng có quan hệ vợ chồng thực sự, nàng vẫn tự nhiên nhận mình là vợ thứ của hắn. Về sau, nàng tiếp tục đồng hành cùng Tần Mục đến Thái Dương tỉnh làm quen với Viên Tinh Tinh, giúp tộc Mục Nhật thắp sáng lại mặt trời, chiến đấu với ma thần và giải cứu người tộc Thiên Vũ. Trở về từ giếng mặt trời, Tần Mục và Linh Dục Tú sáng tạo ra Nguyên Thần Dẫn. Theo lời gợi ý của Linh Dục Tú, nàng cũng tham gia luyện chung phương pháp này với Tần Mục. Khi đó cả hai còn quá ngây thơ, chưa hiểu hết ý nghĩa của việc kết nối nguyên thần, chỉ biết cách này giúp tinh thần mạnh lên vượt bậc. Nhờ vậy, nguyên thần của nàng và Tần Mục thường xuyên giao thoa với nhau. Trong mắt Tần Mục, Tư Vân Hương có tính cách khá giống Tư bà, hễ thấy hiểm nguy là lập tức lao ra cứu người trước tiên. Nàng bản chất rất tốt, chỉ là đôi lúc suy nghĩ hơi cố chấp, lúc nào cũng canh cánh chuyện lật đổ hắn để lên làm giáo chủ. Thế nhưng, nàng dần nhận ra sức hút của Tần giáo chủ quá lớn và hắn đã mở ra trước mắt nàng một thế giới hoàn toàn mới lạ. Cho tới khi nhân vật Tinh Ngạn xuất hiện, Tần Mục lấy được chân của Tinh Ngạn liền lén bôi độc vào đó, tính trả lại chân rồi thừa cơ hạ độc đối phương. Chứng kiến cảnh tượng bá đạo đó, nàng hốt hoảng từ bỏ ngay ý định nhắm vào ghế giáo chủ. Nàng gạt bỏ hoàn toàn suy nghĩ lật đổ hắn vì sợ có ngày tên ma đầu Tần Mục này tiện tay hạ độc luôn cả mình. Nhiều năm sau, khi Tần Mục tổ chức đám cưới chính thức với Linh Dục Tú, Tư bà còn cẩn thận cử Bá Sơn Đại Tế Tửu đến trông chừng vì sợ nàng nổi ngẫu hứng đến quấy phá. Đêm tân hôn đó, nàng cùng Mù Gia Gia và mọi người lén rình ngoài phòng để nghe ngóng tin tức. Dành tình cảm cho Tần Mục là thật, nhưng nàng không hề bi lụy hay mắc kẹt trong chuyện tình yêu đơn phương. Là một người phụ nữ hiện đại và bản lĩnh, nàng chọn sống ngẩng cao đầu, song phẳng và rành rọt. Bởi lẽ, nàng có một đam mê lớn lao hơn nhiều, kiếm tiền và xây dựng sự nghiệp.
Nguyên do là vì nàng sinh ra ở Tư gia, dòng họ ngay từ ngày đầu thành lập Thiên Thánh giáo đã nắm giữ công việc tính lịch, lưu giữ bí kíp, quản lý sổ sách tiền bạc và mạng lưới tin tức. Mỗi đời thánh nữ đều đứng đầu Tư gia, vì thế ai cũng là tay buôn bán tính toán lão luyện, chưa từng làm thương vụ nào bị hớ. Chìa khóa kho tài sản của Thiên Thánh giáo vốn do thánh nữ nắm giữ. Còn nhớ lúc Tần giáo chủ vào kho tài sản lấy nguyên liệu quý ra luyện kiếm, nàng vừa than nghèo kể khổ, dụ hắn nộp thiếu bảo kiếm, thiên chẳng tháp và 3.000 viên ngọc quý vào kho. Nàng còn dỗ ngọt bằng lý do rất hợp tình hợp lý rằng hắn đã là giáo chủ thì đồ nằm trong kho trước sau gì chẳng là của hắn. Thừa hưởng trọn vẹn sự sắc sảo của Tư gia, tài năng làm kinh tế của nàng thực sự bùng nổ khi Tần Mục trở về từ Phong Đô và sở hữu món bảo vật sinh tử chi gian, vật kết nối giữa cõi âm và cõi dương. Được Tần giáo chủ định hướng, nàng lập tức mở lối làm ăn kết nối hai bờ âm dương. Tại Phong Đô, nhiều linh hồn thần ma chưa hoàn thành tâm nguyện lúc sống sẵn sàng chi khoản tiền lớn nhờ người trên trần thế giải quyết giúp. Ở chiều ngược lại, các linh hồn cũng hào phóng bỏ tiền mua bí kíp kỹ năng của Duyên Khang Quốc về luyện. Việc làm ăn đôi bên cùng có lợi cứ thế phất lên như diều gặp gió. Từ chuyện buôn bán giao thương giữa các vùng miền cho tới khai thác mỏ đúc vũ khí, nơi nào cũng có bóng dáng Thiên Thánh giáo. Tiền tài chảy vào kho không ngớt, một tay nàng đã gây dựng nên nguồn tài sản bằng nửa thiên hạ. Thế nhưng, người Tư gia không chỉ biết mê tiền mà còn mang tinh thần trách nhiệm rất lớn. Khi ngân sách của Duyên Phong đế bị cạn kiệt, dẫu tiếc đứt ruột số của cải vất vả tích góp, nàng vẫn tự nguyện quyên góp phần lớn tiền bạc cho hoàng đế để củng cố sức mạnh đất nước. Chính nhờ hành động cao đẹp đó, gia tộc Tư gia sau này được giao quản lý toàn bộ tài chính của Duyên Khang Quốc, tạo bệ phóng để nàng thỏa sức tung hoành thể hiện tài năng. Sau này, nàng cùng Hồ Linh Nhi đảm nhận 2 chức vụ cố vấn cấp cao, hết lòng trợ giúp Linh Dục Tú cai trị đất nước. Nàng cùng Hồ Linh Nhi cho xây dựng hệ thống cầu nối chuyển giao năng lượng giữa Duyên Khang Quốc và các thế giới bên ngoài, biến chúng thành các trạm thu phí. Bất kỳ ai muốn đi qua lãnh thổ Duyên Khang Quốc đều phải đóng phí đường bộ. Nhờ mạng lưới thu phí này, các ngành dịch vụ của Duyên Khang Quốc mở rộng ra khắp muôn nơi, đem về nguồn thu khổng lồ. Khổng lồ đến mức sau này, mỗi lần Tần Mục đi xa mà kẹt tiền, người đầu tiên hắn nghĩ tới luôn là Tư Vân Hương hoặc Hồ Linh Nhi. Chỉ cần có hai bà trùm này chống lưng, hắn chưa bao giờ phải bận tâm về chuyện thiếu tiền. Tuy nhiên, thương vụ ngoạn mục nhất phải kể đến lần nàng ký hợp đồng giao thương với lãnh đạo Thiên Thánh giáo ở thế giới bên ngoài. Lúc đó, để hàng tỷ người dân và ma tộc có thể đi qua cầu chuyển giao trở về Duyên Khang Quốc, mức phí cầu đường phải trả lên tới hàng trăm tỷ đại phong tệ. Ngay sau khi giao đủ số tiền khổng lồ đó, nàng lập tức đặt một câu hỏi ngược dòng cho vị lãnh đạo kia, đã nghĩ ra cách tiêu số tiền lớn như vậy chưa? Vị lãnh đạo nghe xong liền lúng túng, quả thật chẳng biết phải dùng khoản tiền bỗng dưng có được này ra sao. Nàng mới nhẹ nhàng phân tích rằng việc bỗng dưng sở hữu núi tiền chưa chắc đã tốt, rất dễ khiến người dân sinh ra lười biếng và tệ nạn, phải làm sao để tiền đẻ ra tiền mới là hướng đi đúng đắn. Nàng gợi ý nên mở thêm hàng loạt xưởng sản xuất, chế tạo hàng hóa đem đi buôn bán khắp các thế giới, vừa tạo công ăn việc làm vừa phát triển kinh tế. Nàng còn khuyên mở thêm trường học để nâng cao dân trí. Khi vị lãnh đạo lắc đầu than thở rằng phía họ thiếu cả người giỏi lẫn công nghệ thì đúng như kế hoạch đã định. Nàng liền đề xuất Duyên Khang Quốc có sẵn đội ngũ thợ tay nghề cao cùng hệ thống giáo dục chất lượng, có thể cử người sang hỗ trợ mở nhà xưởng và xây trường học. Chỉ cần vài mươi năm nữa, phía họ sẽ có đủ cả tiềm lực lẫn con người. Dĩ nhiên, Duyên Khang Quốc đời nào giúp đỡ miễn phí, khoản phí thuê chuyên gia và công nhân nhất định phải thu đủ. Kết quả là chỉ vài tháng sau, từng đoàn thuyền chở đầy tiền đại phong tệ lại được nàng chuyển ngược về Duyên Khang Quốc, tạo nên một màn vừa thu phí, vừa lấy lại tiền đỉnh cao lịch sử. Nhìn bề ngoài thì tưởng như Thiên Thánh giáo ở thế giới bên ngoài được lợi lớn, nhưng thực chất, Duyên Khang Quốc nhờ xuất khẩu công nghệ và lực lượng lao động đã nắm trọn nguồn sống kinh tế của họ. Đã vậy, đối phương còn phải gật đầu rối rít cảm ơn nàng. Có thể nói, Tư Vân Hương chính là hình mẫu điển hình của người phụ nữ bản lĩnh, thông minh và hết lòng vì sự nghiệp. Ban đầu nàng nuôi mộng lật đổ Tần Mục, nhưng về sau lại bị thuyết phục hoàn toàn trước tài năng của hắn. Mặc dù vậy, nàng chưa bao giờ để bản thân sa lầy vào những ghen tuông hẹp hòi mà luôn đứng ngoài mọi vụn vặt, một lòng cống hiến cho đất nước và hoàn thành xuất sắc sứ mệnh của mình. Bạn đánh giá thế nào về cô nàng tiểu ma nữ tài ba này? Nếu đêm tân hôn năm đó Tần Mục không mải đọc sách mà quay sang chú ý đến nàng, liệu mối quan hệ của hai người có rẽ sang một hướng khác, hay bạn ấn tượng nhất với thương vụ kinh tế nào của nàng? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận phía dưới để chúng ta cùng thảo luận nhé. Đừng quên nhấn like, subscribe và ấn chuông thông báo để không bỏ lỡ các video hấp dẫn tiếp theo từ Review 5 phút Pro. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.